bây giờ để trở lại với phần 2 của chương trình của chúng ta hôm nay bàn về cái đời sống của một sinh viên y khoa và làm thế nào để vào được một trường y khoa. Thì chúng tôi có sự hiện diện của hai sinh viên y khoa năm thứ nhất tại Baylor College of Medicine, đó là anh Đạt Nguyễn và cô Mai Nguyễn. Thì cái câu hỏi kế tiếp chúng tôi muốn đặt ra với Mai với Đạt là như vậy thì là không biết Mai với Đạt có những cái lời khuyên gì đối với những ai mà đang theo dõi chương trình. So do you have any kind of advices for people who are interested in the field of medicine or going to medical school? Mai? I think you should explore your options if you're interested in like the medical field, not just medical school in general, because there's a lot of options out there, and I wish that I kind of researched my options more before I kind of like just stuck on one. Because you can do dentistry, optometry, like PT, pharmacy, and there's so many options that you don't have to just do medicine or to be a doctor, because I know like a lot of parents want their kids to be doctors, but if you don't enjoy like helping like patients specifically and all the long hours of studying and years you're gonna have to put into it, you're not gonna be able to get through it. You're not gonna love your job. So that's why you should pick something that you want to do. Vâng, thưa quý vị, thì là cái lời khuyên của cô Mai rằng là cái ngành y là có một cái ngành nhưng mà cũng có nhiều cái khía cạnh khác của ngành y, không có nhất thiết là chúng ta cần phải ra một vị bác sĩ. Ngoài ra có những cái ngành khác cũng về y khoa, thí dụ như là về nha, hoặc là về mắt, nhãn khoa, hoặc là về những dược sĩ, hoặc là có những người gọi là nurse practitioner, hoặc là những người phụ tá bác sĩ chẳng hạn. Thì những ai mà muốn vào một cái ngành y thì nên tìm hiểu thêm trước để xem thử chúng ta thích vào cái nào. Tại vì về ngành y khoa ra một vị bác sĩ thì nhiều khi phải bỏ rất là nhiều thì giờ để mà học bài và phải học thuộc lòng những cái bài và bỏ rất là nhiều thời gian. Thì có nhiều người không có thích hợp với những cái trường hợp như vậy, nhưng mà vẫn có thể vào nằm trong ngành y qua những cái ngành khác cũng thuộc về y khoa, và chúng ta vẫn có được cái sự an ninh về nghề nghiệp và job security nằm trong cái lĩnh vực y khoa như vậy, chứ không có nhất thiết là phải ra cái một người bác sĩ. Như vậy thì cái câu hỏi kế tiếp là thí dụ như một người mà muốn vào trường y khoa thì bước đầu tiên họ cần phải làm là như thế nào? So Đạt, maybe you can answer me this question. So if someone is interested in applying to medical school, what should they do now? What's something that they should do? What's the application process? Okay, so as far as the application process goes, you just fill out one application that it kind of covers like the whole state, and then there's specific applications for certain schools. But before that, you want to make sure you have a good application, a good resume. So even from high school, there's a couple of programs that are eligible for like high school students. Like I participated in a program called BIOS, where I went to Baylor and actually did research for a summer. I spoke with a friend, and he did a different research program that was during the summer as well for about 2 months instead. So this is in high school? Yeah, this is from high school. You can already start looking and for what programs. year in high school? I did it junior year. Junior year, yeah, okay. My friend, he said he did it senior year. Vâng. Thưa quý vị, thì là anh Đạt thì cho biết rằng là đầu tiên hết đó thì là nộp đơn thì là cũng đơn giản thôi, nhưng mà trước hết khi nộp đơn thì là chúng ta cần phải có một cái resume, là ngay từ bắt đầu từ học trường trung học, mà nếu như có ý định muốn vào trường medical school hoặc trường y khoa đó thì là có những cái chương trình, thí dụ như những chương trình nghiên cứu mà chúng ta có thể làm với trường đại học Baylor College of Medicine chẳng hạn, qua những tháng hè chúng ta có thể xin vào trước để mà có giúp cho cái tờ đơn của chúng ta nổi bật lên, phải không ạ? So what else do they need to do? Application, research experience, volunteering, and then any kind of particular testing that they need to do or in college? Yeah, so you need to take the MCAT, which is the standardized test for medical school. So basically, you go through college. You don't have to be a science major, okay, but it would be helpful to be a science major, like to a help prepare. Chemistry major or biology major or what? Well, we were both biology majors, but like my cousin, who's also in med school, is an art major. So she did something completely different. As long as you take your prereqs, it doesn't really matter what major you are. Okay. Thưa quý vị, thì là Đạt và Mai cho biết rằng là khi mà đi học trường y khoa đó thì là Đạt với Mai thì là chuyên về cái ngành vạn vật học, nhưng mà nhiều khi có những người khác, giống như là một người thân của cô thì là về cái ngành nghệ thuật, nhưng mà rồi học thêm những cái lớp cần thiết để mà được vào cái trường y khoa về cái khoa học,
xong rồi người ta sau đó thì chúng ta phải lấy một cái test gọi là cái MCAT để mà thi vào trường y khoa, thì chúng ta phải đạt được điểm cao thì là mới vào được với có cái tờ đơn của chúng ta mới nổi bật lên. Thì thông thường đó thì là chúng tôi sẽ hỏi tiếp là không biết như vậy thông thường thì vào cái năm thứ mấy của đại học thì chúng ta phải cần chuẩn bị để mà lấy cái test như vậy, và thời gian chuẩn bị là bao lâu? So when in college you start preparing for the MCAT and how long is the time preparing for it? How many years, how many months, or what do you do to prepare for it? It really depends on the person and like how prepared you feel for it. So we took it. I think I took it at the end of my junior year. Yeah. We both took it at the end of our junior year. So I spent the summer studying for it, and then I took it. So I spent maybe like about 2 months. But some people say, oh, the recommended time is maybe taking 3 months to study for it. Some people take a course like through Princeton or Kaplan, but we just both bought like big book and we just studied at home because those courses are really expensive. Okay, so it haven't changed much. I remember I started preparing the second year. I started preparing for the whole year for it. So it hasn't changed much. You still have to go through all of that, right? Thưa quý vị, thì là cô Mai cho biết rằng là trước khi để chuẩn bị luyện thi như vậy đó thì là phải học ít nhất là 2-3 tháng. Cô thì học 1 tháng, 1 month, 2 tháng. Có những người khác thì 3 tháng. Riêng chúng tôi thì là hồi trước chúng tôi chuẩn bị thì cả năm trước đó đã chuẩn bị rồi, và có những cái lớp luyện thi mà chúng ta có thể ghi danh vào, nộp đơn, nộp tiền vào, rồi họ luyện thi để thi cái MCAT. Thường thì là thi vào năm thứ 3 hoặc là cuối năm thứ 3. Thì như vậy thì là trong lúc đi học trường đại học đó, thì nếu những ai mà không phải nằm trong cái ngành vạn vật học thì họ phải học thêm những cái lớp gì? So for those who are not in a bio major, what kind of prerequisite classes do they need to take? So you have to take organic chemistry 1 and 2. So in order to take that, you have to take chemistry first, you have to take biology, you have to take some higher sciences like human physiology, and that would be a really helpful course in the long run anyways. Thì anh Đạt cho biết rằng là có những cái lớp mà thí dụ như không có nằm trong cái ngành của chúng ta nhưng mà cần để mà vào trường y khoa, thí dụ như vạn vật học, thí dụ như về vật lý và cái chemistry, hóa học. Vâng, thì những cái lớp như vậy thì là chúng ta cần phải lấy trước để mà thứ nhất để có những cái sự hiểu biết căn bản để mà đi thi, và người ta cần có những cái lớp như vậy để mà trước khi vào cái trường y khoa. Và những ai mà không có biết là chúng ta phải lấy những lớp gì thì thông thường thì người ta có thể bàn với một người gọi là counselor. Is there a counselor to help with help you decide, pick the courses for what you want to do in college? So at University of Houston, which is where we went, they definitely have advisors that you can speak with. During the year, you can go speak with them. You can ask them to help plan out your, I guess, what classes you want to take. So they can help you plan out, like, I guess, all 4 years that you're there, which classes they recommend. And then you can also, like, go to advisors, see, like, I guess what the application process is like. So there's definitely a lot of resources that you can use in your college or university that they should be able to help you with. Vâng, thưa quý vị, thì anh Đạt cho biết rằng là trong khi mà đi học trường đại học đó, thì là họ có những cái chuyên gia, những chuyên viên giúp chúng ta quyết định là chúng ta đi học cái ngành nào và những cái lớp như thế nào và cái cách nộp đơn như sao, thì họ sẽ bày cho chúng ta cặn kẽ. Thì những cái ai mà muốn biết thêm á, thì là nên kiếm những người như vậy tại cái trường đại học của mình. Thì cái câu hỏi kế tiếp chúng tôi muốn đặt ra là đối với những người mà đang là học sinh trung học thì họ cần phải có những cái gì, họ nên làm những cái điều như thế nào để tìm hiểu thêm về một cái con đường về cái ngành y khoa, và làm sao để cho họ có được cái tờ đơn nổi bật hơn khi mà nộp đơn vào đại học hoặc là trường y khoa. So for people who are interested in medical school and they're in high school, so what are the things that they need to do to help build up their resume? Volunteering. Yeah, volunteering like what? In the medical field volunteering, or what kind of? Any volunteering. We did both. We volunteered in the community a lot with organizations in high school, and we also volunteered at Memorial Hermann Southwest. So we did that. We did a lot of volunteering. Starting when? Freshman year. Freshman year. It's I also like volunteering, so it's something that I did for myself too. But it looks really good on your resume. We also volunteered with Lend a Hand Vietnamese Youth Organization, which is for Vietnam, and we went to on a humanitarian aid trip back to Vietnam, where we went to like orphanages and hospitals and stuff like that. So I think that's what kind of helped me want to go into medicine, was kind of seeing the conditions back in, like. And how much of time do you have to devote to volunteering?
How many hours a week, for example? As much as like you can, As much as possible. as much as possible, as much as you want. It's not. There's no set requirement. But when we volunteered at the hospital, they wanted us to go 4 hours a week, so that that wasn't too bad. You have a lot more time in high school. And then Dak mentioned about the research program. Yeah. So the research program I did was called BIOS, but I don't think that program is still around any longer. But I'm sure there's still a lot of programs out there. You just have to go out on the internet and look for it. Okay, so how do these people search for that? They just go into and search for research at the medical school, or what? You can Google it. You can Google research programs in a certain place, like research programs for high school students. Or we also talk to our guidance counselor in high school. In high school, Yeah, and they have resources for those. Yeah. Vâng, thưa quý vị, thì là Mai với Đạt cho biết rằng là nếu mà những ai mà đang học trung học và muốn được vào trường y khoa thì có những cái việc mà chúng ta có thể làm trước để giúp cho cái tờ đơn của chúng ta nổi bật hơn. Là thứ nhất là làm những công tác thiện nguyện. Thì họ có thiện nguyện thì không nhất thiết là chỉ làm những công tác thiện nguyện tại các nhà thương, nhưng mà Mai thì là có volunteer ở nhà thương Mohammed Southwest, rồi trong cái lend a hand, và cũng có đi về Việt Nam chẳng hạn, thì có những cái công tác thiện nguyện như vậy. Ngoài ra đó thì là cũng có thêm những cái chương trình mà chúng ta tập nghiên cứu về qua những cái chương trình mùa hè, thì chúng ta có thể tìm kiếm những chi tiết như vậy qua mạng lưới internet, hoặc là hỏi những cái người tại trong trường trung học để họ có những cái chi tiết như vậy, họ biết là những cái trường nào hoặc là có những cái chương trình như thế nào về nghiên cứu thêm về trong những mùa hè cho những học sinh trung học mà muốn đi về cái con đường đó. So we only have a few minutes left. What kind of advice do you have for people who are interested in going to a medical field? You know, like I said before, explore your options. Explore the options. And make sure that you're doing something that you love, because you know they say that if you work in a job that you love, then it's not really working. So hopefully one day that'll be me. Okay. Dak? Yeah, so along with exploring your options, you always want to do well in school, regardless of what you want to go into, because education is very important. And as long as you do well in school, you'll have many opportunities to open up to you. Vâng. Thưa quý vị, thì là cái lời khuyên của Mai với Đạt là cho những ai mà muốn vào trường y khoa, thì Mai thì là cho biết rằng là nên tìm hiểu thêm và chọn cái ngành nào mà mình thích. Thì khi mà mình chọn cái ngành mình thích thì nhiều khi mình làm nó không phải là một công việc làm, và đó là cái điều mình yêu thích. Còn Đạt thì cũng nhấn mạnh thêm rằng là chúng ta cần phải học hành, phải có điểm cao. Thì là khi mà chúng ta có điểm cao thì là chúng ta có nhiều cái cơ hội khác nhau, không những chỉ y khoa và những cái ngành khác, thì đó cũng là một cái vấn đề quan trọng. Thưa quý vị, chúng tôi cũng hy vọng rằng là trong những giây phút vừa qua, quý vị phụ huynh và những em đang theo dõi chương trình của chúng tôi và có ý muốn vào cái ngành y thì có một cái khái niệm và làm thế nào để vào một cái trường y khoa. Và chúng tôi luôn mong quý vị sống vui, an lành và hạnh phúc, và xin hẹn gặp lại quý vị trong chương trình lần sau. Thank you very much guys for being on the show.